tất cả các bạn nha. Đây mình chia sẻ cùng với các bạn qua con máy gặt đập liên hợp Kubota DC70 các bạn. Với những con máy gặt đập liên hợp đưa vào sử dụng cho vùng sản xuất nông nghiệp thì nó giúp cho bà con nông dân rất là tiện lợi. Nó rút ngắn được cái thời gian thu hoạch lúa và giảm được cái chi phí nhân công rất là nhiều các bạn. Chào tất cả các bạn. Đây mình chia sẻ cùng với các bạn qua cái máy gặt đập liên hợp Kubota DC70 các bạn. Với những con máy được đưa vào để phục vụ cho sản xuất nông nghiệp thì nó giúp cho bà con nông dân rất là tiện lợi trong sản xuất. Nó rút ngắn được cái thời gian thu hoạch và giảm được cái chi phí nhân công rất là đáng kể các bạn. Ở cái vụ hè thu á, mình cắt lúa và xử lý đất sớm thì là xạ cái khi xạ lúa xuống, lúa trổ ra nó không có bị, nó hạn chế được cái những cái cơn bão, nó gây thiệt hại đến cái năng suất rất là nhiều.
khăn. Thì đi làm máy mà gặp những cảnh như thế này thì nó cũng rất là cực khổ cho anh em, nhưng mà gặp đất lúng thì phải cố gắng.